Ấy, tuyệt vời không ạ? Đầu tiên là sẽ là mẫu áo. Mẫu áo có cái phần peplum được làm theo phương pháp 3D. Rất tuyệt vời, chỉ có làm phương pháp 3D các anh chị mới làm được ra những cái đẹp như này thôi. Và rất đơn giản phải không ạ? Xin chào tất cả các anh chị đã đến với Học viện Thời trang IDM Paris. Tôi, Vũ Trần Đức Hải, một người làm về đào tạo thiết kế thời trang chuyên nghiệp. Thưa các anh chị là ngày hôm nay chúng ta đã đi đến video thứ 11 thuộc chuỗi các video thầy Hải chia sẻ kiến thức làm về thời trang chuyên nghiệp dành cho các anh chị. Và tôi xin nhắc lại một lần nữa, nếu các anh chị nào mới xem video này của tôi là video đầu tiên thì chúng ta hãy cùng nhau xác định quan điểm như sau khi xem video này. Video này không phải là video dành cho các anh chị xem theo kiểu cho vui. Video này không phải là video xem để cho biết và hoặc là cho giải trí. Mà ở đây video của chúng tôi dành cho những người thực sự muốn làm thời trang chuyên nghiệp. Tôi nhắc lại, đây là video là những bài giảng thực sự, đây là lớp học thực sự. Vì vậy tất cả các anh chị chúng ta đã xem video này, tôi có một đề nghị, tất cả chúng ta hãy phải thực hành ngay sau khi xem video này của tôi. Chỉ có điều đó các anh chị mới trở nên tuyệt vời. Chỉ có điều đó các anh chị mới trở nên những người làm thời trang chuyên nghiệp và những chuyên gia thực sự. Thưa các anh chị, ngày nay khi mà xã hội chúng ta, ngay hiện tại bây giờ chúng ta đang gặp một cái cuộc khủng hoảng rất lớn về Covid, cái dịch bệnh làm cho ảnh hưởng rất nhiều đến cuộc sống của chúng ta, làm việc, công việc của chúng ta. Thì thưa các anh chị là những giai đoạn như thế này thì nó như là một cái thử thách cho tất cả chúng ta. Vì vậy những con người nào mà không chuyên nghiệp, những con người nào mà làm việc mà không tốt thì chắc chắn sẽ bị đào thải. Các anh chị hãy tự xem bản thân mình, xem ở giai đoạn này mình đang gặp những vấn đề gì. Có phải các anh chị đang cảm thấy là rất khó khăn khi sống trong giai đoạn này không? Cảm thấy là chúng ta gặp vấn đề lớn trong vấn đề là thu nhập, chúng ta không chủ động được về thu nhập. Đó, thì đấy là một trong những thứ mà chúng ta cần phải chú ý. Và mọi thứ nó xảy ra thì nó đều có nguyên nhân của nó thưa các anh chị. Có lẽ rất nhiều các anh chị chúng ta đang gặp rất nhiều vấn đề trong về việc làm nghề. Ví dụ như không thể làm được những cái mẫu mà bây giờ thời trang nó đổi mới, chúng ta không thể làm được một số các mẫu, hoặc chúng ta có làm được thì nó rất là xấu, hoặc nó mất thời gian. Chúng ta không thể nào mà làm được những cái mẫu mà khách hàng yêu cầu chúng ta, hoặc chúng ta làm ra những cái mẫu mà chúng ta không thể bán được tốt. Rồi là các anh chị không thể lấy được tiền với giá cao, các anh chị luôn phải down giá sản phẩm, tức là hạ thấp giá sản phẩm xuống, mà chúng ta cũng không thể nào bán được. Đó. Thì ở đây chúng ta đang gặp những vấn đề rất lớn thưa các anh chị. Bản thân cá nhân tôi cũng đã trải qua những cái giai đoạn như vậy. Tôi đã gặp phải rất nhiều những thứ như vậy. Không làm được mẫu, làm được những cái mẫu mà mình làm rất kỳ công, rất là đẹp, nhưng mà tôi có những giai đoạn tôi không thể bán được và tôi thấy rất là bế tắc. Không hiểu sao mà những cái mẫu mà mình thấy là nó không có đẹp lắm, mình không thấy thích lắm, mà sao nó bán ầm ầm. Trong khi những cái mẫu mà mình thấy rất là thích thì mình lại không bán được. Đó. Thế thì sau đó, sau một quá trình làm thời trang rất dài và cộng với là tôi đã học ở những cái ngôi trường chuyên nghiệp và trải qua rất nhiều các cái công việc tại các công ty lớn cũng như là thương hiệu thời trang riêng của tôi, thì tôi đã đúc kết ra được, tôi đã tìm ra được cái nguyên lý của nó. Và ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ các nguyên lý này, cái thứ nguyên lý mà làm cho chúng ta sẽ cảm thấy luôn có đường hướng. Dù khủng hoảng có xảy ra, dù xã hội chúng ta Covid vẫn xảy ra, thì tôi vẫn luôn có những cái chiến lược và đường hướng phát triển cho công việc của tôi một cách tuyệt vời. Các bạn thấy đấy, tôi luôn bận bịu, dù Covid xảy ra mà tôi vẫn bận bịu, và tôi luôn có doanh thu rất là ổn định, một cách tự do về tài chính. Tôi luôn tạo ra được những cái mẫu rất là đẹp, những cái mẫu mà khách hàng đang yêu thích, những cái mẫu mà khi tôi ra cái là cả trăm người gọi điện cho tôi để mua của tôi những cái bộ dập. Đó, thì các anh chị thấy là tôi đã tìm ra nguyên lý để đạt được những cái điều tuyệt vời như vậy. Thế thì ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các anh chị, nhưng có một điều các anh chị phải tập trung vào những cái điều tôi nói sau đây, và các anh chị phải có một lời hứa với tôi là các anh chị sẽ phải thực hiện điều đó. Các anh chị có sẵn sàng không ạ? Nếu các anh chị đã sẵn sàng thì tôi sẽ chia sẻ ngay, bởi vì chúng ta sẽ còn rất nhiều việc phải làm trong cái clip ngày hôm nay. Đầu tiên, đó là một nguyên lý tôi đã tìm ra được. Đó chính là chúng ta muốn làm một cái điều gì nó tốt, nó muốn phát triển, nó muốn chủ động, thì chúng ta phải có một nền tảng kiến thức thưa các anh chị. Sự nền tảng kiến thức là cái nền móng để cho chúng ta xây dựng tất cả những công việc của chúng ta, những sự phát triển của chúng ta nó lên cái tầm cao mới nhá. Chỉ có nền tảng thì sẽ làm cho cái thành công đấy của chúng ta, nếu chúng ta đạt được, nó mới bền vững.
chứ còn không có nền tảng thì không có gì thưa các anh chị. Vì vậy tôi đã nói rất nhiều lần rồi, các anh chị có thể xem trên YouTube những cái bài nọ bài kia rất là hay của tôi hay của các thầy cô nào đó, rất tuyệt vời. Nhưng những bài trên YouTube như vậy nó chỉ tạo động lực và cảm hứng cho các anh chị thôi. Nó chưa thể gọi là cái nền tảng được, bởi vì nó là giải quyết những cái mẫu riêng lẻ. Còn các anh chị muốn nền tảng thì chắc chắn các anh chị phải có một sự đầu tư. Ở đây là đầu tư về kiến thức nhá. Và đương nhiên các anh chị biết tôi nói đến điều gì rồi. Rõ ràng chúng ta phải đầu tư để đi học. Tôi cũng như vậy, tôi bỏ hàng nghìn đô ra để tôi có thể hiểu được những nguyên lý mà tôi vừa chia sẻ với các anh chị. Hàng nghìn đô đó để những nguyên lý như vậy. Nhưng ngày hôm nay tôi tặng các anh chị, không biết các anh chị có thấm hiểu những cái điều tôi nói không? Phải có kiến thức nền tảng và phải đầu tư cho nó. Và có một cái bí quyết tôi chia sẻ thêm là cái việc mà chúng ta tìm cái kiến thức, cái nơi mà chúng ta học ấy thì nó rất là khó. Bởi vì bây giờ trên mạng hay là trên mạng xã hội, trên internet nó có rất nhiều thông tin nó nhiễu. Thế thì làm thế nào để chúng ta có thể tìm ra những cái nơi mà chúng ta tìm được cái kiến thức mà chúng ta cần? Điều đó rất là quan trọng. Rất nhiều người đi học và bị mất tiền. Điều đó tôi rất chia sẻ và rất hiểu. Tôi cũng đã từng như vậy, thưa các anh chị. Vì vậy có một cái bí quyết như sau để các anh chị có thể tìm được đúng cái nơi mà các anh chị muốn tìm được kiến thức mình cần. Đó là đơn giản thôi. Anh chị khi mà muốn đăng ký một cái khóa học nào ở một nơi nào đó thì các anh chị chỉ cần xác định đầu tiên là cái người thầy đó, các anh chị xem thật nhiều vào những cái mà về thông tin cũng như là những cái chia sẻ của người thầy đó. Các anh chị xem là cái kiến thức của người thầy đó, cái phương pháp giảng dạy đó nó cũng phù hợp với mình không? Tức là mình nghe mình có thấy hiểu không, dễ hiểu không? Đấy là cái thứ nhất. Cái thứ hai là những cái mà người thầy đó sẽ dạy mình thì mình nghĩ rằng mình phải xem nó có thực sự cần cho mình, cho công việc và đường hướng phát triển của mình không. Đó, chỉ cần hai yếu tố đó thôi. Còn yếu tố thứ ba là yếu tố về tài chính, về khóa học các thứ thì có một cái mà anh chị cần lưu ý là tiền nào của đấy. Mọi thứ nó đều có giá của nó. Những cái gì mà miễn phí thì thường là sẽ không đem lại giá trị quá nhiều, hoặc nó chỉ dừng lại ở mức mà truyền cảm hứng cho các anh chị thôi. Còn những cái gì mà những khóa học mà rẻ tiền thì chắc chắn các anh chị cẩn thận, bởi vì học sẽ mất tiền, tiền mất tật mang nhá. Còn không phải tự dưng mà những khóa học thí dụ như bên tôi là khóa học, tôi phải nói này, học phí là cao nhất đó. Không phải tự dưng tôi làm những cái khóa học mà học phí nó lại cao nhất như vậy. Đằng sau đó là chất lượng, sự chuyên nghiệp đó. Đấy là điều tôi muốn chia sẻ các anh chị. Hãy trở nên khôn ngoan, hãy tìm những người thầy mà các anh chị thấy phù hợp, mình nghe mình thấy hiểu được người ta nói cái gì. Hãy tìm những người thầy mà kiến thức của họ sẽ giúp các anh chị phát triển. Và hãy tìm những cái nơi mà có những cái mức học phí nó xứng đáng với cái giá trị của nó, được chưa ạ? Đấy là thứ nhất, là cái cách để mình có được cái nền tảng căn bản trong kiến thức của mình. Phải có nền tảng thì mới phát triển được. Số 2, đó là một cái thứ rất đơn giản nhưng rất nhiều các anh chị chúng ta đang mắc phải. Nếu các anh chị chưa thành công thì các anh chị đang mắc phải cái điều này. Đó là sau khi học bất cứ một cái gì, dù ở trên mạng hay là dù học khóa chính thức mất tiền hay trên mạng, thì các anh chị phải làm ngay cho tôi nhá. Làm ngay. Tức là chúng ta nghe xong kiến thức, thí dụ xem xong cái bài giảng này của tôi, các anh chị phải thực hành ngay. Bởi vì kiến thức anh chị thấy hay mà các anh chị không thực hành thì nó sẽ đi từ tai nọ, nó đi sang tai kia, nhìn bằng mắt nọ, nó đi sang mắt kia, nó không đọng lại trong đầu của chúng ta. Cho nên tôi nhắc lại, nếu mà các anh chị có không thành công, có đang gặp những thất bại và đang gặp những bế tắc, thì bởi vì một phần rất lớn là các anh chị không chịu hành động ngay. Các anh chị đang xem những điều rất tuyệt vời, kiến thức tôi chia sẻ như này, nhưng các anh chị gật gù bảo ok hay quá, thầy Hải nói hay quá, nhưng các anh chị không thực hành, các anh chị không làm. Điều đơn giản như tôi hay nói với các anh chị là nếu mà thấy video này của tôi hữu ích, bổ ích, cái kênh này của tôi hữu ích, thì các anh chị hãy nhấn vào nút subscribe, là nút đăng ký kênh, nhấn vào hình quả chuông và hãy comment, hãy chia sẻ, hãy like cái video này của tôi, để mà lần sau chúng tôi có video mới thì các anh chị có thể tự xem được, không cần phải tôi gửi link như cho các anh chị. Đấy, một cái điều đơn giản như thế thôi nhưng mà các anh chị cũng không làm được, đúng không ạ? Thế cho nên là mình phải đặt câu hỏi là vì sao người ta thành công như vậy. Người ta thành công đơn giản vì người ta xem xong, người ta học xong, người ta làm. Đơn giản vậy thôi. Các anh chị làm nhiều, các anh chị sẽ trở thành chuyên gia. Rồi, đó là cái phần chia sẻ rất tuyệt vời, đơn giản thôi nhưng rất tuyệt vời. 2 cái yếu tố để giúp các anh chị chúng ta sẽ có sự thành công và sẽ có một cái chủ động, không sợ bất kỳ một cái Covid hay là biến cố gì nữa. Chúng ta sẽ chủ động làm được những cái mẫu rất là tuyệt vời. Và đó là điều tôi nhắn nhủ quan trọng nhất trong đầu video này. Còn phần sau đây của video sẽ là phần mà tôi biết chắc rằng các anh chị đang rất thích
Đó là gì? Đó là ngày hôm nay thì tôi sẽ hướng dẫn cho anh chị làm một cái mẫu, mà làm một mẫu này sẽ làm một lần sẽ làm được thành 2 mẫu, tức là làm một mà được hưởng 2. Các anh chị có thích không ạ? Rồi, nếu mà thích thì hãy tập trung vào cái phần sau đây nữa, tiếp theo của tôi, và hãy nhớ cái câu tôi nói, xem xong thì làm luôn, được không ạ? Quyết tâm đi, quyết tâm. Và bây giờ thì tôi sẽ hướng dẫn cho các anh chị chúng ta thực hiện cái mẫu tuyệt vời này. Ở bài này thì chúng ta sẽ làm một lúc 2 mẫu luôn các anh chị nhé. Đó là một chiếc đầm có cái phần xếp ly rất đẹp tại cổ với cái chân xòe, và một chiếc áo cũng có cái ly xếp tương tự như vậy, nhưng phía dưới từ phần eo thì nó khác đi một chút. Cho nên là chúng ta sẽ làm cái phần bên trên trước các anh chị nhé. Đầu tiên thì ở đây cái mẫu này là chúng ta sẽ làm cái phần đó chính là phần tay. Tôi sẽ dán thêm giấy. Ngày hôm nay thì tôi sẽ sử dụng cái giấy màu để mà dán vào những cái phần phát triển thêm so với cái mẫu gốc, so với cái form gốc. Đó, để cho các anh chị nhìn cho dễ. Thì các anh chị lưu ý rằng là mẫu này là mẫu bất đối xứng, cho nên là chúng ta sẽ cần phải sao ở thân trước ấy, chúng ta sẽ phải sao cả hai bên, sao cả hai bên. Và đương nhiên để có thể làm được cái mẫu đẹp tuyệt vời như này thì cái điều quan trọng không thể thiếu đó chính là chúng ta phải có một cái form đầm chuẩn các anh chị nhé. Có một form đầm chuẩn. Đó, thì các anh chị nào mà chúng ta chưa có trong tay cái form đầm này thì mau chóng liên hệ với Học viện Thời trang IDM Paris để có thể có trên tay cái bộ dầm này. Bộ dầm này đang có giá ưu đãi, giá gốc là 360.000 và giá ưu đãi chỉ có là 295.000 thôi. Ưu đãi trong thời gian này thôi các anh chị nhé. Vì vậy để có bộ dầm này, bộ dập chuẩn này thì hãy gọi theo số hiện trên màn hình 0912 177 625. Và nên nhớ số này là số của thầy Hải, của chính của tôi. Tôi để ở trên này để tôi có thể lắng nghe được những cái khó khăn, những cái vất vả của các anh chị, để chúng tôi sẽ giúp đỡ mọi người. Đấy, tôi không để số của nhân viên đâu. Nên là vì vậy khi các anh chị gọi điện cho tôi thì lắm lúc là tôi sẽ bận không nghe được máy, thì mọi người phải kiên trì, có thể là sẽ nhắn tin cho tôi trước. Rồi, chúng ta sẽ thêm cái vai này, nó gọi là vai chòm. Đó, thì chúng ta sẽ để mà hai bên nó cân nhau thì chúng ta gập đôi lại và chúng ta cắt như tôi làm. Chúng ta làm thêm như vậy ở phần thân sau. Thân sau thì sẽ có thiết kế là đối xứng, cho nên là chúng ta sẽ chỉ cần một nửa thôi. Đó, ta đặt cái thân trước thân sau ở cái phần vai khớp nhau và để chúng ta sẽ biết được thêm là bao nhiêu. Và tôi sẽ cắt cái đường eo ra, ghi rõ phía dưới thân trước. Phía dưới thì nó sẽ là đối xứng, nên là tôi sẽ chỉ cần dùng một nửa của phần chân phía dưới thôi. Cắt eo, phần eo thân sau ra.
ghi thông tin đằng sau để tránh nhầm lẫn. Và chúng ta sẽ bắt đầu thiết kế phần ly đặc biệt này của cái mẫu này bằng cái kỹ thuật đầu tiên là xoay chuyển ly. Như các bài trước tôi đã hướng dẫn cho các anh chị. Nếu anh chị nào chưa nắm được cái này thì hãy quay lại xem bài xoay chuyển ly căn bản. Là chúng ta sẽ phải nối từ đỉnh ngực xuống các cái phần chân ly. Đây là kiến thức rất căn bản để xoay chuyển ly các anh chị nhé. Anh chị không làm này thì không xoay chuyển ly được đâu. Sau đó tôi sẽ chấm các điểm mà cái phần ly này nó sẽ phát triển. Đó chính là những cái phần tạo hình của ly. Các anh chị có thể xem kỹ, hoặc trường hợp chúng ta xem không kịp thì chúng ta có thể chụp lại phần này của màn hình. Hãy nhớ rằng hãy theo dõi từng chi tiết của tôi và sau đó hãy thực hành làm như vậy. Các anh chị sẽ tạo ra được những mẫu rất là đẹp. Như vậy là mỗi bên ở đây chúng ta sẽ có 4 cái ly. Chúng ta sẽ dùng kéo hoặc dao cắt xuống ở phần chính giữa. Và sau đấy lấy một miếng giấy khác gập đôi lại và cắt cái hình tam giác như tôi đang làm. Tôi sẽ làm rất chậm để các anh chị có thể theo được kịp. Sau đó dùng băng dính chúng ta sẽ dán những cái cạnh này, cái phần mà miếng giấy vào mỗi cạnh vào một bên, và sau đó ta sẽ cắt nó ra. Cắt từ trên xuống dưới để tạo ra hai miếng rời nhau. Phần tiếp theo thì chúng ta sẽ bắt đầu xoay chuyển để mở những cái ly mới ở phía trên. Tôi sẽ dùng dao tôi cắt, anh chị có thể dùng dao hoặc kéo, đó, cắt như
đường cắt mà tôi đang cắt. Và sau đó chúng ta sẽ cắt thẳng xuống cái phần ly dọc. Và tôi sẽ thực hiện phần đóng ly dọc lại. Lấy băng dính chúng ta dán. Chúng ta lại đóng ly sườn lại. Đó, thì chúng ta sẽ tạo ra được hai cái ly mới ở phía trên. Các anh chị nhìn thấy không? Cái miếng mà rời kia chúng ta hãy cố gắng đặt phía giữa để cho nó cân. Tiếp tục cắt mở hai ly còn lại. Xin nhắc lại, đây là kỹ thuật xoay chuyển ly bend dạng cao cấp, cho nên là nếu mà các anh chị xem lần đầu có thể mình chưa nắm bắt và hiểu ngay, thì chúng ta hãy xem kỹ lại các bước tôi làm. Tôi sẽ dán, chúng ta sẽ dán cái tờ giấy, đặt cái tờ giấy vàng xuống phía dưới như này, và chúng ta sẽ dán cố định lại. Sau đó sẽ gấp các cái ly theo hướng như trên mẫu, tức là ở đây ly sẽ hất ra phía bên ngoài sườn. Chúng ta nhớ hãy dán băng dính trước sau cho nó thật chắc. Đó, và đây thì nó sẽ có một cái ly ở gần giữa này, nó sẽ hất sang bên tay trái. 3 ly còn lại thì hất sang phía tay phải. Và tôi sẽ dùng kéo, sau khi xếp các ly này chúng ta dùng kéo chúng ta cắt. Rồi, rất tuyệt vời phải không ạ? Sau khi làm miếng bên phải, chúng ta sẽ sang làm bên trái với cái phương pháp tương tự. Rồi, tôi sẽ sập cái ly này lại. Sau khi cắt ra, sập ly dọc lại.
Làm tương tự với ly sườn, cắt và đóng ly sườn lại để mở hai ly kia ra. Sau khi mở các ly, cắt mở các ly thì chúng ta sẽ đặt miếng giấy như tôi đang đặt lên và chúng ta bắt đầu dán. Những cái ly mà nó không đi qua đi tới các cái đỉnh ngực ấy, cái khối ấy, thì chúng ta sẽ mở theo cái kinh nghiệm của chúng ta. Trong trường hợp này thì nó sẽ rơi vào khoảng cái độ rộng của nó khoảng 5 đến 6 cm nhé. Nó không thể quá to thì nó sẽ dày, mà nó quá nhỏ thì nó sẽ không xếp ly được. Đấy, tôi sẽ dán cả đằng sau nữa. Sau đó chúng ta sẽ, sau khi dán xong, chúng ta sẽ xếp các cái ly theo cái hướng trên mẫu. Các chị nhìn kỹ ảnh trên mẫu. Các chị lưu ý rằng cái phần xếp ly này phải làm rất là kỹ càng thì chúng ta mới có những cái ly nó đẹp nhé. Đẳng cấp của người làm mẫu dập nó ở cái đoạn này. Nếu các anh chị xếp ly nó nhăn nhúm, nó không sắc nét thì nó sẽ tạo ra một cái bộ dập không đẹp và nó sẽ tạo hình thành một cái thói quen xấu. Rồi, chúng ta sẽ ghi cái thông tin vào. Đó, như vậy là chúng ta đã làm xong tiếp phần bên trái của phần phía thân trên. Và phần may của cái này thì tôi sẽ nói qua một chút, cũng đơn giản thôi. Khi mà các chị may, đó, chúng ta sẽ sau khi xếp các cái ly và ghim vào thì chúng ta sẽ may hai cái đường này với nhau nhé. Cái phần mà tôi đang dán băng dính tạm là sẽ minh họa cho việc là chúng ta sẽ may cái đường này với nhau. Sau đó chúng ta sẽ hất sang một bên như thế này, hất cái đoạn đó sang một bên để nó tạo thành cái ly nổi. Đó. Và đương nhiên là bên trong thì chúng ta sẽ làm một cái lớp lót bằng cái form căn bản đó. Đang sửa nó đi. Rồi. Và chúng ta sẽ may cái phần còn lại dọc ở phía dưới xuống nhé. Thì nó sẽ tạo một cái ly nổi rất là đẹp. Chút nữa thì chúng ta sẽ được xem là đính lên màn canh nhìn nó như thế nào.
tôi sẽ tiếp tục làm phần thân sau. Thân sau thì nó cũng khá đơn giản thôi. Thân sau thì nó sẽ là như là thân cơ bản, và chúng ta sẽ ghi cái thông tin vào. Và bây giờ là sẽ đến phần chân nhé. Thì ở đây chúng ta sẽ nhìn phân tích hình ảnh. Phần chân chúng ta sẽ có bao nhiêu cái múi đổ thì chúng ta sẽ mở bấy nhiêu đường. Đó, và chúng ta đánh số như thế. Và bây giờ các anh chị cắt. Hãy lưu ý là cắt thì hãy cắt bỏ cái phần ly cơ bản đi. Đấy, như tôi đang làm. Bây giờ tôi sẽ mở xòe nó ra. Chân này thì nó có độ xòe vừa phải nhá, và nó không phải là cái chân mà có ly xếp, tức là nó xòe và nó tạo ra các cái múi này là múi tự nhiên, không có ly xếp. Vì vậy chúng ta sẽ mở theo phương pháp mà tôi đang làm. Nói về kiến thức làm chân xòe này thì các anh chị nên nhớ rằng nó rất nhiều kiến thức để chúng ta có thể làm chủ được riêng cái phần mà làm những cái chân váy xòe. Đó. Thì tôi nhắc lại là nếu chúng ta có nền tảng ấy thì các anh chị có thể làm được rất nhiều kiểu chân váy xòe khác nhau mà không cần phải xem từng video của tôi. Đó. Cái điều đó, kiến thức đó sẽ được dạy trong khóa học chính thức, khóa học mất phí 6 day online. Còn các anh chị xem ở đây thì bởi vì tôi không có quỹ thời gian, nhiều thời gian để có thể nói kỹ được, thì các anh chị chỉ có thể làm một cách là theo đúng cái gì mà tôi đang làm thôi, chứ còn các anh chị sẽ không hiểu được bản chất là vì sao tôi lại mở cái kích thước nó như thế kia, đúng không ạ? Tất cả những khoảng cách kia nó đều đang có lý do của nó. Đây là các thông số tôi muốn ghi này để các anh chị có thể. Cái chân gốc cơ bản thì nó sẽ là khoảng là 60 phân từ trên xuống, tức là ta cộng thêm 10 cm nữa là 70 phân từ trên eo xuống. Và đây là liền, ghi thân trước. Chúng ta sẽ làm thân sau. Các anh chị đang được theo dõi một bài giảng chuyên nghiệp bởi Vũ Trần Đức Hải Master, một bài giảng về thiết kế thời trang, hướng dẫn các anh chị làm một trong những mẫu thời trang đang rất hot, đang rất được quan tâm bây giờ.
Và khi các anh chị làm những mẫu này thì mình sẽ sản xuất ra những sản phẩm và bán cho khách hàng những cái mẫu rất tuyệt vời, sẽ đem lại sự thích thú cho khách hàng. Để thường xuyên có thể xem được các bài giảng của tôi, Vũ Trần Đức Hải Master, thì các anh chị lưu ý hãy nhớ nhấn vào nút subscribe, nút đăng ký kênh và nhấn vào hình quả chuông để khi có video mới thì các anh chị sẽ là người được xem đầu tiên. Nhấn vào nút subscribe, nhấn vào biểu tượng quả chuông. Đó, như vậy ta đã làm xong một thân sau. Và bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục với phần thân trước. Xin lỗi, tiếp tục với phần áo. Một cái chiếc áo có cái phần kết cấu phía trên giống như cái đầm ta vừa làm. Bây giờ chúng ta sẽ chỉ cần làm một phần phía dưới thôi, và phần phía dưới này tôi sẽ dành điều đặc biệt cho anh chị là tôi sẽ hướng dẫn các anh chị làm theo phương pháp 3D wrapping nhé. Sử dụng vải mộc để có thể tạo cái form này rất là nhanh và đẹp theo ý chúng ta. Tuyệt vời không ạ? Thưa các anh chị, là tại các video của Vũ Trần Đức Hải Master thì luôn dành cho anh chị những cái kiến thức mà rất giá trị. Và quan trọng là tôi sẽ giảng rất kỹ, nói rất kỹ, chứ không phải là mang tính chất là giới thiệu giấu bài. Tôi sẽ hướng dẫn cho các anh chị ngay tại những cái khóa học miễn phí như thế này nhé. Còn tuy nhiên, nếu các anh chị muốn đi xa hơn, muốn chuyên nghiệp hơn và muốn kiếm tiền được từ cái nghề thiết kế này, thì tôi khuyên nên tham gia các khóa học tính phí của tôi. Bởi vì nó sẽ có sự chuyên nghiệp và dễ hiểu gấp nhiều lần những cái video này nhé. Nếu video này các anh chị đã xem và thấy rất dễ hiểu rồi thì một cái tin tuyệt vời là tại khóa học tính phí của tôi nó còn dễ hiểu và tuyệt vời hơn rất nhiều. Vì vậy hãy nhấc máy lên và gọi cũng như liên hệ với tôi thông qua số điện thoại ở trên màn hình 0912 177 625 để được học những cái khóa học online 6D đẳng cấp nhất bây giờ. Các anh chị sẽ được học theo hình thức online bất kể ở đâu tại Việt Nam cũng như trên thế giới, là các anh chị đều được học những kiến thức tuyệt vời này. Đó, ta sẽ dùng cái miếng vải và chúng ta sẽ ghim. Các anh chị nên nhớ rằng cái kỹ thuật ghim và wrapping này nó cần phải được rèn luyện và học rất bài bản. Còn nhìn tôi ghim thế thì nó rất là dễ, đúng không ạ? Các anh chị có thể cố gắng làm thử theo tôi, xem nhiều lần và cố gắng làm thử. Các anh chị cũng có thể làm được. Nhưng để trở thành một chuyên gia thì chúng ta phải học một lớp bài bản. Rồi sau khi ghim xong thì các anh chị sẽ dùng bút để chúng ta đánh dấu những đường quan trọng, để chút nữa khi chúng ta gỡ ra thì chúng ta mới sao được ra thành giấy. Ngày hôm nay tôi tặng cho các anh chị một kiến thức rất đắt giá mà chỉ có những khóa học tính phí mới được học. Bởi vì bây giờ đang là dịp Covid, cho nên tôi muốn tặng những món quà như này để động viên tinh thần cũng như khích lệ các anh chị trong cái việc mà học cái sự chuyên nghiệp. Sau đó ta sẽ gỡ cái miếng vải này ra và đặt lên giấy. Đó, và bây giờ chúng ta sẽ phải sử dụng một cái dụng cụ chuyên nghiệp. Đó là con lăn sang dấu. Các anh chị chắc chắn khi làm wrapping phải có dụng cụ này các anh chị nhé. Anh chị nào chưa có thì có thể liên hệ với học viện để mua combo nhé. Khi mà liên hệ với học viện theo số điện thoại trên màn hình ấy, thì các chị lưu ý một điều
Điều rằng là cái combo này nó có trị giá là 395.000, tức là gần 400.000, là các anh chị đang mua với giá cực kỳ ưu đãi. Còn các anh chị mua lẻ từng sản phẩm thì nó sẽ không có giá ưu đãi như vậy. Vì vậy tốt nhất là hãy mua cả combo thì các anh chị sẽ được lợi. Đó. Và kể cả chúng ta đã có những cái dụng cụ, một số cái thước hay là có rồi thì chúng ta cứ mua, chúng ta dùng lâu dài, đúng không ạ? Chứ chúng ta mua lẻ một hai món thì nó giá nó cũng vẫn gần bằng cái giá 395.000. Đó là một khuyên cho rất nhiều các anh chị trong thời gian vừa rồi gọi điện cho tôi thì hỏi là có bán lẻ không, thì vẫn bán lẻ nhưng mà nó sẽ không có lợi cho các anh chị. Rồi sau đó chúng ta sẽ dùng cái thước cong. Đấy, đây cũng là một dụng cụ rất là chuyên nghiệp để mà đặt theo cái đường sang dấu vừa rồi, và chúng ta vẽ chính xác cũng như là tạo ra những cái đường cong mềm mại, sắc nét để tạo ra cái phần peplum này. Đó, và ta đã tạo ra được cái peplum rất đẹp theo phương pháp 3D. Tuyệt vời không ạ? Ngày hôm nay tôi đã tặng cho các anh chị thứ rất tuyệt vời của phương pháp. Lưu ý là sau khi xem xong hãy thực hành các anh chị ạ, thì các anh chị mới có cơ hội xem được những cái bài sau. Ghi thông tin. Và giờ thì tôi sẽ ghim lên màn hình canh để các anh chị có thể nhìn được cái thành quả của chúng ta. Ấy, tuyệt vời không ạ? Đầu tiên là sẽ là mẫu áo. Mẫu áo có cái phần peplum được làm theo phương pháp 3D. Rất tuyệt vời, chỉ có làm phương pháp 3D các anh chị mới làm được ra những cái đẹp như này thôi. Và rất đơn giản phải không ạ? Đó, chúng ta hãy ngắm kỹ. Và đây là phần phiên bản chiếc đầm với phần chân váy rất là đẹp. Như vậy là chúng ta chỉ cần làm phần trên theo một cái bộ dập và chúng ta có thể kết hợp thành vừa là áo vừa là quần để tạo ra hai sản phẩm tuyệt vời. Các chị thấy cái phần chân đổ có đẹp không? Mới là bằng giấy nhá. Nếu các anh chị làm bằng vải thì hãy tưởng tượng đi, rất là đẹp đấy. Cho một like đi các chị.
Vâng, thưa các anh chị, là như vậy rồi, tôi đã vừa hướng dẫn các anh chị cách để chúng ta có thể làm một cái mẫu rất là tuyệt vời. Đây là một trong những mẫu mà đang được thị trường rất là quan tâm. Và tôi tin rằng những cái mẫu này thì thực ra là phải ở khóa học chính thức của tôi mới dạy cho mọi người. Tuy nhiên, Covid đang diễn ra cho nên tôi muốn tạo động lực cho mọi người. Tôi muốn tặng những cái kiến thức này cho những người chưa biết, những người đang ở những vùng sâu, vùng xa, những người đang khó khăn, những người đang không có điều kiện. Tôi tặng cho các anh chị kiến thức này. Và tôi tin rằng những cái phần hướng dẫn của chúng tôi rất kỹ, rất cụ thể sẽ giúp cho các anh chị có thể chúng ta thực hiện được mẫu này một cách dễ dàng. Và hãy nhớ một điều rằng xem xong hãy làm sao? Hãy làm luôn cho tôi nhé. Và tôi sẽ có một cái chương trình đặc biệt là như thế này. Một cái thách thức với các anh chị là tôi thách các anh chị xem xong chúng ta làm luôn. Chúng ta làm xong chúng ta hãy đăng lên Facebook nhá, để quảng cáo và hãy viết đôi lời cảm ơn. Cảm ơn thầy Vũ Trần Đức Hải. Tag tôi vào Vũ Trần Đức Hải nhá. Hãy may lên xem là các anh chị nào làm được mẫu đẹp nhất. Nếu ai làm được mẫu đẹp nhất, chuẩn nhất nhá, thì tôi sẽ có quà tặng cho các anh chị. Đây là một lời thách rất tuyệt vời và tôi mong rằng tất cả cả nghìn các anh chị đang xem video của tôi đều có thể thực hiện được video này. Hãy nhớ một hành động tiếp theo ngay sau video này là nhấn vào nút subscribe, nút đăng ký kênh, nhấn vào nút chia sẻ và hãy nhấn vào nút like, comment những cái điều mà các anh chị đang phân vân, đang bế tắc. Tôi sẽ giúp các anh chị. Xin chào và hẹn gặp lại các anh chị tại các video clip bài giảng tuyệt vời lần sau của tôi. Vũ Trần Đức Hải xin chào và tạm biệt.